Trời ơi bà con ơi, ai hiểu cho tôi với được không? Tôi vừa mơ thấy mình bị Thanh Mai Trúc Mã từ chối, nhưng đó chưa phải cú sốc lớn nhất. Cú sốc thật sự là, người Thanh Mai Trúc Mã trong mơ, Lâm Vãn Bạch, lúc này đang nằm ngay bên cạnh tôi, thở đều đều, ngủ ngon lành như chưa từng gây ra một vụ án tinh thần nào cho tôi cả. Còn tôi thì mở trừng mắt nhìn trần nhà, trong đầu tua đi toa lại cảnh trong mơ vừa rồi như video tự động phát. Dưới tán hoa anh đào, tôi lấy hết can đảm, kéo nhẹ tay áo đồng phục của cô ấy. Giọng run tới mức tự tôi nghe còn thấy sót. Vãn Bạch, tớ thích cậu. Cô ấy quay người lại, gương mặt xinh đẹp quá mức cho phép, không chút biểu cảm. Giọng nói lạnh như kính cửa sổ buổi sáng mùa đông, xin lỗi, Như Yên, tớ không thể chấp nhận. Rồi tôi tỉnh giấc. Tim đập thình thịch như vừa chạy xong 800 mét kiểm tra thể lực, mồ hôi lạnh túa ra, lưng ướt một lớp mỏng. Tôi quay đầu nhìn sang bên cạnh, ánh nắng sớm lọt qua khe rèm, vừa khéo rơi lên gương mặt cô ấy. Hàng mi dài và dày, đổ bóng nhàn nhạt xuống gò má, sống mũi cao thẳng, môi hồng nhạt, làn da trắng đến mức nhìn qua cứ như đồ sứ thượng hạng, chạm mạnh tay chút là sợ vỡ. Lúc ngủ, khí chất người lạ trở lại gần trên người Lâm Vãn Bạch yếu đi thấy do, trông mềm mại hơn hẳn. Nhưng tôi biết, tất cả chỉ là giả tượng. Cho vị tổ tông này tỉnh dậy, cô ấy sẽ lại biến về Lâm Vãn Bạch lạnh lùng đến mức khiến người khác muốn khóc mà không dám khóc. Nhìn đủ chưa? Giọng nói thanh lãnh đột ngột vang lên. Tôi giật bắn người, suýt nữa lăn khỏi giường. Không biết từ lúc nào cô ấy đã mở mắt, đang lặng lẽ nhìn tôi, đôi mắt màu nâu nhạt, vừa tỉnh dậy còn phủ một tầng hơi nước mờ mờ. Ai nhìn cậu chứ? Tôi cưỡng ép rời ánh mắt, miệng nói bừa cho đỡ quê. Tớ đang nhìn ra cửa sổ, bên đó có con chim. Chim nào? Tôi lập tức chọn im lặng, không dám cãi nữa. Vãn Bạch ngồi dậy, mái tóc dài màu đen lướt qua bờ vai. Cô ấy dụi mắt, hiếm hoi là mới có một động tác mang chút trẻ con như vậy. Đêm qua, cô ấy không lại một chút, rồi hỏi, cậu lại đá chan à? Không có, tôi phản bác ngay lập tức, rồi lại bổ sung thêm cho có lý do, tớ nửa đêm bị lạnh tỉnh dậy đó, xin lỗi, được chưa? Vừa nói tôi vừa sờ mũi, lương tâm hơi cắn rứt. Từ nhỏ tới lớn hai đứa tôi vẫn luôn như vậy, bố mẹ hai bên là bạn học đại học, thân tới mức có thể mặc chung một cái quần. Thế nên tôi với Vãn Bạch từ hồi mẫu giáo đã dính với nhau như Sam, hôm nay ngủ nhà tôi, hôm sau lại chuyển sang nhà cô ấy. Cái giường này, bọn tôi ngủ chung cũng phải hơn 10 năm rồi. Sáng dậy, Vãn Bạch vén chăn xuống giường, chân trần dẫm lên sàn. Hôm nay có kiểm tra nhanh môn vật lý. Vật lý, tôi rên rỉ một tiếng, vùi thẳng mặt vào gối, không muốn sống nữa, không muốn thì ngủ tiếp đi. Cô ấy đã đi tới trước tủ quần áo, quay lưng về phía tôi, bắt đầu thay đồ ngủ. Tôi phản xạ có điều kiện quay ngoắt mặt đi, phi lễ chớ nhìn. Mặc dù đều là con gái, mặc dù từ nhỏ nhìn nhau tới lớn, nhưng sau cái giấc mơ trời đánh kia, tôi cứ thấy có gì đó không ổn cho lắm. Như Yên, giọng cô ấy vẫn bình tĩnh như thường. Nội y của tớ, cậu cầm nhầm rồi. Tôi cúi đầu nhìn xuống, trong tay tôi đúng là chiếc áo lót viền ren trắng của cô ấy. Con cái của tôi là phiên bản gấu con in hình ngây thơ, lành mạnh, được xã hội công nhận. Không khí im lặng, đúng 3 giây. Tớ không cố ý, tôi như bị bỏng tay, nhét vội cái áo lại cho cô ấy. Chỉ là, cầm nhầm thôi. Cô ấy nhận lấy, giọng vẫn nhàn nhạt như cũ. Tôi lập tức nhảy khỏi giường, lao thẳng vào nhà vệ sinh, dầm một tiếng đóng cửa. Lưng dựa vào cánh cửa, tôi ôm mặt. Liễu Như Yên, tỉnh táo lại đi. Chỉ là mơ thôi mà, mơ thì toàn ngược lại, hiểu chưa hả trời. Trên bàn ăn sáng, bầu không khí có chút xáo rượu. Mẹ tôi đặt trứng ốp la xuống trước mặt tôi, nhìn tôi rồi lại nhìn Vãn Bạch. Hai đứa, cãi nhau à? Vãn Bạch uống một ngụm sữa, khuấy môi dính một vòng bọt trắng. Tôi rút giấy ăn đưa qua. Cảm ơn. Cô ấy nhận lấy, động tác tự nhiên như mọi khi. Ánh mắt mẹ tôi lướt qua lướt lại giữa hai đứa, rồi cười. Vậy thì tốt. À đúng rồi, cuối tuần này bố mẹ với bố mẹ Vãn Bạch đi tắm suối nước nóng. Hai đứa ở nhà trông nhà nhé. Lại đi nữa à? Tôi cần bánh mì, lầm bầm. Tháng trước không phải vừa mới cùng nhau leo núi sao? Không thấy mệt hả? Ngại chúng mày à? Bố tôi thò đầu ra sau tờ báo. Hai đứa không phải bà con họ hàng, không ai quản thì có thể chơi game thâu đêm rồi đúng không? Vãn Bạch đặt cốc xuống. Chú ạ, bọn cháu không chơi thâu đêm đâu. Rồi cô ấy quay sang tôi, gật đầu một cái rất nghiêm túc. Cùng lắm, chơi tới 2 giờ sáng thôi. Tôi, nghe xong mà muốn báo công an luôn đó, Lâm Vãn Bạch. Bố tôi lật cho một cái trợn trắng mắt. Khuế môi Vãn Bạch hình như cong lên một chút, rất nhẹ, rất mờ, nhưng tôi bắt được. Cô ấy mỗi khi tâm trạng tốt đều như vậy. Người ngoài thì hoàn toàn không nhìn ra, vì gương mặt đó phần lớn thời gian chẳng có biểu cảm gì. Nhưng bọn tôi lớn lên cùng nhau từ bé, tôi đọc được những biến động cảm xúc nhỏ xíu ấy. Ví dụ như lúc này, ngón tay cô ấy gõ nhẹ 2 cái lên mặt bàn, tức là đang suy nghĩ gì đó. Tôi nghiêng người qua hóng chuyện, công thức vật lý. Cô ấy liếc tôi một cái, và cả bài tập phần 3 của cậu vẫn chưa làm xong, đúng không? Có thể đừng nhắc tới chuyện đó không? Không thể. Cô ấy đứng dậy, bưng đĩa trống vào bếp. Hôm nay tan học tớ giúp cậu. Tôi lập tức sống lại, không hổ là cô giáo Lâm, tuyệt nhất trần đời. Tôi lon ton theo sau, cô ấy rửa bát, tôi đứng cạnh lau khô bằng khăn bông. Tiếng nước chảy ào ào, ánh nắng sớm làm căn bếp sáng bừng lên. Như Yên, cô ấy đột nhiên lên tiếng. Cô ấy nghiêng đầu nhìn tôi. Sao nãy giờ cậu không dám nhìn tớ? Tay tôi trượt một cái, chiếc đĩa suýt rơi xuống đất. Có đâu,
ai nói tớ không dám nhìn, tôi cứng miệng chối. Từ lúc thức dậy tới giờ, cô ấy tắt vòi nước, căn bếp bỗng yên lặng hẳn. Cậu chảnh ánh mắt tớ 3 lần rồi. Trời ơi, người này gắn dây đa hả? Gặp bác Mộc à? Cô ấy lau tay, quay lại đối diện tôi. Khoảng cách giữa hai đứa hơi gần đến mức tôi nhìn rõ độ cong hàng mi, ngửi thấy mùi sữa tắm thoang thoảng trên người cô ấy. Mùi hoa rành rành, mùi tôi từng nói là rất thơm, và cô ấy đã dùng suốt mấy năm chưa từng đổi, đúng không? Tôi cúi đầu, nhìn chằm chằm vào đồi rét trong nhà của mình. Mơ thấy gì? Tôi mở miệng, mơ thấy cậu từ chối tớ cái này nói sao cho ra miệng được chứ? Tôi đành nói bừa, mơ thấy tớ thi không đạt, bị thầy vật lý mắng tới khóc. Vãn Bạch im lặng một lát, rồi một bàn tay nhẹ nhàng đặt lên đầu tôi, xoa xoa. Không đâu, cô ấy nói, có tớ ở đây rồi. Tin tôi phản chủ, tăng tốc không xin phép. Trên đường tới trường, tôi cứ ngơ ngơ ngẩn ngẩn. Vãn Bạch đi bên cạnh, đeo tai nghe tiếng Anh. Cô ấy cao ráo, chân dài, bước đi có gió. Cùng một bộ đồng phục, mặc lên người cô ấy lại giống đồ trên sàn diễn. Dọc đường đã có mấy cậu con trai lén nhìn trộm rồi. Tôi bỗng nhiên, không hiểu sao lại thấy hơi khó chịu. Nhưng cô ấy mắt nhìn thẳng phía trước, hoàn toàn bỏ tôi ngoài tầm mắt. Đột nhiên Vãn Bạch tháo một bên tai nghe. Này, nhìn đường. Tôi giật mình, lúc này mới phát hiện mình suýt nữa đâm thẳng vào cột điện. Đang nghĩ gì vậy? Cô ấy hỏi. Cô ấy nhét tai nghe lại vào tai, nhưng không bật nghe tiếp, mà cuộn dây lại gọn gàng. Không nghĩ gì cả. Tôi sờ mũi. Ê, cậu nhìn kìa, bên đó có tiệm trà sữa mới mở buổi sáng không được uống đá. Cô ấy kéo quai cặp của tôi lại. Một ngụm cũng không, nửa ngụm cũng không. Cắt vậy luôn. Cậu quên lần trước tới Kỳ đau tới mức lăn lộn trên giường rồi à? Chưa quên. Vậy thì ngoan một chút. Cô ấy buông tay, đầu ngón tay mát lạnh vô tình lướt qua sau gáy tôi. Tôi giật bắn cả người. Sao thế? Cô ấy lập tức nhận ra phản ứng của tôi. Không có gì. Tôi vội vàng bước nhanh lên phía trước. Muộn rồi. Sau lưng truyền tới một tiếng thở dài rất nhẹ của cô ấy. Xong rồi, tiêu thật rồi. Cái giấc mơ chết tiệt đó làm tôi loạn hết cả lên. Tiết vật lý đúng như dự đoán, địa ngục trần gian. Vừa kiểm tra xong bài kiểm tra nhỏ, thầy đã đứng trên bục giảng thao thao bất tuyệt về chuyển động thiên thể. Tôi nhìn chằm chằm đống công thức trên bảng, cảm giác như đang đọc thiên thư. Lén liếc sang Vãn Bạch, cô ấy ngồi thẳng lưng, ghi chép nghiêm túc, đường nét gương mặt bên nghiêng rõ ràng, đẹp mắt. Ánh nắng ngoài cửa sổ chiếu vào, viên quanh người cô ấy một lớp ánh vàng nhàn nhạt. Đẹp thật, từ nhỏ tới lớn, cô ấy luôn đẹp như vậy. Hồi mẫu giáo đã có mấy thằng nhóc vì tranh nhau ngồi cạnh cô ấy mà đánh nhau. Lên tiểu học, trung học cơ sở, thư tình chưa bao giờ dứt. Lên cấp 3 thì còn quá đáng hơn tuần đầu nhập học. Cô ấy đã vì quá xinh mà bị treo ảnh lên diễn đàn trường. Nhưng cô ấy chưa từng để ý tới bất kỳ ai. Luôn độc lai độc vãng, ngoại trừ tôi. Liễu Như Yên. Tiếng thầy gọi kéo tôi về thực tại. Em lên bảng trả lời xem chu kỳ của vệ tinh này tính thế nào. Tôi cứng người đứng dậy, trong đầu trống rỗng. Xong đời rồi. Ngay lúc đó, một mảnh giấy nhỏ từ bên cạnh được đẩy qua. Trên đó là các bước giải ngắn gọn, chữ viết gọn gàng, dứt khoát. Tôi như vớ được phao cứu sinh, nhìn theo rồi đọc một lượt. Được rồi, ngồi xuống. Thầy đầy gọng kính, lên lớp chú ý nghe giảng. Tôi đỏ mặt ngồi xuống, lén mấp máy môi về phía Vãn Bạch cảm ơn. Cô ấy không nhìn tôi, chỉ dùng đầu bút chạm nhẹ lên trang giấy 2 cái. Ý là, nghe giảng cho đàng hoàng đi. Trung tan học vừa reo, tôi đã gục thẳng xuống bàn. Chết rồi, vật lý khó quá, không sống nổi nữa, không khó đến thế đâu. Vãn Bạch khép vở ghi lại, hiểu được công thức là được. Cậu nói nhẹ nhàng ghê ha. Tôi quay đầu nhìn cô ấy, cậu là top 10 toàn khối đó đại lão, tớ có thể dạy cậu. Cô ấy nhìn tôi, cuối tuần nhé. Không được, tôi phản đối kịch liệt, hôm nay tớ muốn chơi game, bây giờ, lập tức, ngay và luôn. Cô ấy đứng dậy, xách cổ áo sau của tôi. Ê, đi thư viện. Vãn Bạch à, tha cho tớ đi. Tôi chắp tay cầu xin, giơ cao đánh khẽ thôi mà. Không, cô ấy kéo tôi đi ra ngoài. Động tác nhìn thì thô bạo, nhưng lực dùng vừa đủ, không đau chút nào. Ngoài hành lang gặp mấy bạn cùng lớp, ai cũng cười nhìn bọn tôi. Như Yên lại bị Vãn Bạch bắt đi học rồi kìa. Cứu với, tôi vươn tay ra diễn sâu, mặt mũi đau khổ. Không ai cứu, đùa, ai dám giành người từ tay Lâm Vãn Bạch chứ? Chỗ ngồi gần cửa sổ trong thư viện, ánh nắng rất đẹp. Vãn Bạch mở sách vật lý, ngón tay gõ nhẹ vào một dòng. Ở đây, công thức lực hấp dẫn, nhớ kỹ. Tôi chống cằm, mắt lại dán lên tay cô ấy. Ngón tay thon dài, móng cắt gọn gàng, lộ sắc hồng khỏe khoắn. Có nghe không? Cô ấy ngẩng đầu nhìn tôi. Nghe rồi. Tôi vội ngồi thẳng dậy. Lực hấp dẫn đúng không? Tớ biết là F bằng cái gì đó. Cô ấy thở nhẹ một tiếng. Tôi quá quen với kiểu thở này rồi, ý là thật sự hết cách với cậu. F bằng hằng số hấp dẫn. Ba la cô ấy viết lại một lần nữa, ghi cho rõ vào. À, nhớ rồi. Còn nữa, cô ấy tiếp tục giảng cách vận dụng công thức. Tôi cố gắng tập trung nhưng giọng cô ấy dễ nghe quá mức cho phép. Thanh lạnh nhưng có từ tính, giống tiếng nước chảy trong khe núi. Hơn nữa, mỗi lần giảng bài cô ấy lại vô thức nghiêng người tới gần hơn. Gần đến mức tôi ngửi thấy mùi hoa rành rành trên tóc cô ấy, nhìn thấy hàng mi khẽ run theo từng cái chớp mắt. Quá gần rồi, gần tới mức tôi cảm nhận được hơi thở của cô ấy. Hiểu chưa? Cô ấy giảng xong một bài, nhìn tôi, tớ mày nhìn cậu mất rồi, câu này đánh chết cũng không dám nói. Chắc là, hiểu rồi, tôi nói đầy dò xét. Cô ấy nhìn tôi 3 giây, cậu vẫn chưa hiểu.
Xin lỗi, ở đây. Cô ấy lại nghiêng gần thêm một chút, đầu bút chỉ vào đề, nhìn lại lần nữa. Trước hết khoan đã, tôi đột ngột ngắt lời cô ấy. Cô ấy ngẩng mắt lên, hơi nghi hoặc. Cái đó, não tôi nóng lên một nhịp. Nếu, tôi nói là nếu thôi nha, mấy ngày này có người tỏ tình với cậu sẽ làm sao? Không khí đông cứng, thư viện rất yên tĩnh, chỉ còn tiếng lật sách lật trang khẽ khẽ. Vãn Bạch chậm rãi ngồi thẳng dậy, nhìn tôi, tại sao lại hỏi thế? Tò mò thôi mà. Tôi cúi đầu, ngón tay xoắn tới xoắn lui, giống học sinh tiểu học làm chuyện xấu. Cậu được yêu thích như vậy, chắc quen bị tỏ tình lắm rồi. Không để ý, cô ấy rời ánh mắt đi. Không để ý cái đầu cậu ấy, sao có thể không để ý được? Thật mà, cô ấy quay lại nhìn tôi, trong mắt tớ chỉ có đề vật lý, rồi bổ sung thêm một câu, và một tên ngốc thi vật lý chỉ cần đậu là đã mừng rơi nước mắt. Khóe môi cô ấy lại cong lên, lần này rõ ràng hơn hẳn. Nếu có người tỏ tình, cô ấy xoay bút trong tay, ánh nhìn dừng lại ngoài cửa sổ, thì xem là ai, nếu là người cậu quen thì sao? Tôi hỏi tiếp, tim đập nhanh hơn một nhịp. Người quen à? Cô ấy khựng lại, cũng phải xem là ai, ví dụ như tớ thì sao? Cô ấy quay đầu lại, nhìn thẳng vào tôi, nếu là cậu, tớ sẽ cân nhắc. Tim tôi ngừng đập một nhịp, cân nhắc cái gì? Tôi lắp bắp, cân nhắc xem nên từ chối thế nào để không làm cậu buồn. Giọng cô ấy nhẹ tênh, như đang nói chuyện thời tiết. Lâm Vãn Bạch, tôi hạ thấp giọng, nghiến răng, nhỏ tiếng thôi, đây là thư viện. Tôi nghẹn một cục trong cổ họng, mặt nóng bừng, không biết là tức hay là cái gì khác. Nhìn tôi như vậy, ý cười trong mắt cô ấy càng rõ hơn. Đùa thôi, cô ấy lấy tay xoa đầu tôi, cậu làm sao mà đi tỏ tình với tớ được? Vì sao không? Câu hỏi bật ra nhanh hơn cả não kịp ngăn lại. Tôi vừa nói xong đã hối hận. Bàn tay cô ấy khựng lại giữa không trung, không khí lại yên tĩnh. Ngoài cửa sổ, một con chim bay qua, bóng đổ lướt nhanh trên mặt bàn. Cô ấy thu tay về, giọng nói nhẹ đi một chút. Vi, chúng ta là bạn mà. Bạn ư? Hai chữ đó giống như một cái gai nhỏ, không đau lắm, nhưng cứ chích nhẹ vào tim. Mấy ngày sau đó, tôi luôn trong trạng thái lơ lơ lửng lửng. Còn Vãn Bạch thì rất bình thường. Không, phải nói lạ, cô ấy lúc nào cũng trông rất bình thường. Lên lớp ghi chép, trả lời câu hỏi. Buổi trưa ăn cơm cùng tôi, còn giúp tôi ăn hết cả rốt tôi gắp ra. Tiết thể dục buổi chiều, thấy tôi chạy 800 mét mệt như chó thì đưa nước với khăn. Vẫn như trước đây, nhưng tôi thì không còn như trước nữa. Cái giấc mơ đó, và cuộc đối thoại trong thư viện, giống như một hạt giống, âm thầm chôn xuống trong lòng tôi. Tôi bắt đầu để ý tới những chi tiết trước giờ mình từng bỏ qua. Ví dụ như lúc cô ấy uống nước, sẽ dùng đầu ngón tay lau miệng trái trước. Đó là thói quen của tôi, không biết từ lúc nào cô ấy cũng học theo. Ví dụ như lúc tôi nói chuyện, cô ấy luôn nhìn thẳng vào mắt tôi. Và lúc tôi cười, trong mắt cô ấy cũng có ý cười. Nhiều lắm, mười mấy năm ở bên nhau, có quá nhiều chi tiết vụn vặt nhỏ đến mức trước đây tôi chưa từng nghĩ tới. Nhưng giờ đây, mỗi một cái đều khiến tim tôi khẽ rung lên. Như yên, trung tan học vừa reo, một bóng người đã lao tới ôm cổ tôi. Là bạn cùng bàn của tôi, Tô Tiểu Chu. Cuối tuần đi hát karaoke không? Cậu ấy nói, mắt sáng rực. Tớ gọi nhiều người lắm. Rồi cậu ấy hạ giọng, ghé sát tai tôi, nói như thì thầm bí mật, còn có trai đẹp nữa đó. Tôi theo phản xạ liếc sang Vãn Bạch. Cô ấy đang thu dọn cặp sách, nhưng mặt thân sắc bình tĩnh. Vãn Bạch có đi không? Tô Tiểu Chu cười hì hì. Đông người cho vui, cậu ấy không đi. Tôi trả lời thay, cậu ấy phải giúp tớ học vật lý. Bổ túc, lại là bổ túc. Tô Tiểu Chu chớp chớp mắt. Hai người dính nhau suốt ngày, không chán à? Không chán. Vãn Bạch kéo khóa cặp, đứng dậy, đi thôi, Như Yên. Cô ấy đi tới, rất tự nhiên cầm lấy cặp sách trong tay tôi. Tô Tiểu Chu huýt sáo một cái, hiền thê lương mẫu ghê ha, bạn Lâm. Vãn Bạch không thèm để ý, kéo tôi đi thẳng ra ngoài. Rốt cuộc có tới không đó? Tô Tiểu Chu hét theo phía sau. Lần sau nhất định. Tôi quay đầu với tay. Ra khỏi lớp, ánh hoàng hôn nhuộm hành lang thành một màu cam ấm. Nếu cậu muốn đi thì cứ đi đi. Vãn Bạch đột nhiên nói. Không phải cậu định bổ túc cho tớ sao? Có thể đổi ngày. Tôi dừng bước. Cô ấy cũng dừng lại, quay đầu nhìn tôi. Vãn Bạch, tôi do dự một chút rồi hỏi. Cậu có phải không thích tớ chơi quá thân với người khác không? Cô ấy im lặng vài giây. Không, rõ ràng là có. Tôi nói nhỏ. Hồi cấp 2, tớ chỉ nói chuyện với mấy bạn nam trong lớp nhiều hơn chút thôi. Cậu liền nguyên một ngày không thèm nói chuyện với tớ. Có à? Có. Cô ấy quay đầu, tiếp tục đi về phía trước. Nhưng vành tai hình như hơi đỏ. Tôi đuổi theo, đi song song với cô ấy. Này, thừa nhận đi, tính chiếm hữu của cậu mạnh lắm đó. Không có, không, có mà. Hoàng hôn kéo dài bóng hai đứa tôi, chồng lên nhau. Tôi lén nhìn nghiêng mặt cô ấy, môi mím chặt, trông không được vui cho lắm. Nhưng tay cô ấy lại vươn ra, nhẹ nhàng nắm lấy cổ tay tôi. Đi nhanh lên, cô ấy nói, sắp mưa rồi. Về nhà được nửa đường thì quả nhiên mưa. Bọn tôi không mang ông, đành chủ dưới mái hiên cửa hàng tiện lợi. Mưa rất lớn, ao, như thể ai đó trên trời đang dội nước xuống. Tôi cố dùng giọng đùa giỡn để che giấu cảm xúc. Đều tại cậu hết đó. Nếu không phải cậu cứ nhất quyết vòng một đường đi mua cuốn sách tham khảo kia, thì giờ này bọn mình đã về tới nhà rồi. Tại tớ. Cô ấy dựa lưng vào cửa kính, nhìn màn mưa bên ngoài, giọng nói chậm rãi hiếm thấy. Ánh đèn từ cửa hàng tiện lợi hắt ra, chiếu lên gương mặt cô ấy lúc sáng lúc tối. Nhưng cũng tốt, cô ấy nói tiếp, như vậy có lý do để ăn udon rồi.
tớ cũng thấy thế. Tôi cười, quay người chạy ù vào cửa hàng, mua 2 cốc udon xong, tôi chạy ra. Cô ấy vẫn đứng đó, nhìn mưa, bóng nghiêng bị ánh đèn cắt vụn, trông có chút cô đơn. Tôi đưa cốc udon còn nóng hổi cho cô ấy nhận lấy. Khoảnh khắc đầu ngón tay chạm nhau, tôi cảm nhận được độ lạnh nơi đầu ngón tay cô ấy. Lạnh à? Tôi hỏi. Không sao cái gì, tay lạnh thế này mà. Tôi đặt cốc udon xuống, nắm lấy tay cô ấy. Tay cô ấy lạnh thật, lạnh như ngọc thạch. Cô ấy khẽ cứng người, nhưng không rút tay về, để tớ sưởi ấm cho. Tôi cười hì hì, dùng 2 tay bao lấy tay cô ấy. Mưa rơi rất lớn. Thế giới như thể chỉ còn lại mái hiên nhỏ này và 2 đứa tôi. Bàn tay cô ấy chậm rãi ầm lên. Như Yên, cô ấy đột nhiên lên tiếng. Nếu, giọng cô ấy rất nhẹ, nhẹ tới mức gần như bị tiếng mưa nuốt mất. Nếu tớ thật sự là người có tính chiếm hữu rất mạnh, cậu có ghét tớ không? Tôi sững lại một chút, ngẩng đầu nhìn cô ấy. Cô ấy không nhìn tôi, vẫn nhìn mưa. Hàng mi rủ xuống, không thấy rõ ánh mắt. Sao lại ghét chứ? Tôi nói, cậu là người quan trọng nhất của tớ mà. Cô ấy cuối cùng cũng quay sang nhìn tôi, trong mắt có ánh sáng khẽ lay động. Người quan trọng nhất? Tôi gật đầu thật mạnh, còn quan trọng hơn cả bố mẹ nữa. Mặc dù nói vậy thì hơi có lỗi với họ. Cô ấy cười, không phải kiểu cong môi mờ nhạt thường thấy, mà là cười thật sự, khóe môi cong lên, đôi mắt cong thành hình trăng lưỡi liềm. Tôi ngây người, Lâm Vãn Bạch cười lên, đẹp quá mức rồi đó, đồ ngốc, cô ấy nói, nhưng giọng nói dịu dàng vô cùng. Tớ mới không ngốc. Tôi bĩu môi, tin tôi lại phản chủ, tăng tốc lần nữa. Mưa vẫn rơi nặng hạt, dưới mái hiên, chúng tôi nắm tay nhau, cùng nhau thưởng thức udon, nước dùng ấm áp. Tay cô ấy dưới sự kiên trì của tôi cũng dần dần ấm lên rồi. Ngay khoảnh khắc đó, tôi bỗng nhiên hy vọng cơn mưa này vĩnh viễn đừng bao giờ ngừng lại. Cuối tuần, bố mẹ tôi và bố mẹ Vãn Bạch của Nhiên lại cùng nhau ra ngoài. Trong nhà chỉ còn 2 đứa tôi ôm gối tựa, cuộn người trên sofa chơi game. Vãn Bạch ngồi ở bàn học bên cạnh làm bài tập. Vãn Bạch, tôi kêu trời, con ba si này đánh không nổi. Tớ tự đánh mãi không qua, giúp tớ với được không? Cô ấy thở dài một tiếng, đặt bút xuống, đi tới, nhận lấy tay cầm, ngón tay thao tác thuần thục. 10 phút sau, con bá xì toang rồi. Không hổ là Vãn Bạch, mắt tôi sáng rực như gắn hiệu ứng sao lấp lánh. Cơ bản thôi, cô ấy đưa tay cầm lại cho tôi, nhưng cô ấy không quay về bàn, mà ngồi luôn lên tay vịn sofa, rất gần tôi, gần tới mức tôi cảm nhận được nhiệt độ cơ thể của cô ấy. Cậu viết tiếp bài tập không? Tôi hỏi, nghỉ một lát. Cô ấy hiếm khi thả lỏng như vậy, hơi ngả người ra sau, dựa vào lưng sofa, mái tóc đen dài xõa xuống, vài sợi khẽ lướt qua cánh tay tôi, nhột nhạt. Tôi lén nhìn cô ấy. Từ góc độ này, tôi thấy rõ đường nét cằm sắc gọn và xương quai xanh thấp thoáng. Cúc áo đồng phục bị mở lỏng một nút, lộ ra làn da trắng mịn. Tôi nuốt khan một cái, cứu mạng, cậu đang nhìn cái gì đấy? Như Yên, cô ấy nhắm mắt, đột nhiên lên tiếng. Tôi giật mình, tiếng game hơi to thôi. Tôi vội vàng chỉnh nhỏ âm lượng, nhưng tay luống cuống bấm nhầm nút. Nhân vật vừa qua màn, một cú nhảy hụt rơi thẳng xuống vực. Game over. Âm thanh vang khắp căn phòng. Hiện trường im phăng phắc. Vãn Bạch mở mắt, nhìn màn hình, rồi nhìn tôi. Tớ trượt tay thôi. Tôi lập tức giải thích. Cô ấy không nói gì, chỉ nhìn tôi, ánh mắt hơi sâu. Làm gì nhìn tớ như vậy? Cần đây. Cô ấy nói chậm rãi. Cậu rất kỳ lạ. Tin tôi đánh thịch một cái. Kỳ lạ chỗ nào? Hay mất tập trung? Cô ấy nghiêng lại gần hơn một chút, còn không dám nhìn tớ. Có đâu, nào có mà. Giờ thì tôi bị ép đối diện ánh mắt cô ấy. Đôi mắt ấy, đẹp thật, màu nâu nhạt, như hổ phách, trong veo đến mức tôi nhìn thấy cả hình ảnh phản chiếu của chính mình, mặt hoảng loạn, tai đỏ bừng. Cô ấy hạ giọng xuống, rốt cuộc là sao? Tôi mở miệng, cái giấc mơ kia lại hiện lên trong đầu tán hoa anh đào, lời tỏ tình, lời từ chối, và cả nhịp tim ngày càng khó lờ đi sau khi tỉnh dậy. Giọng tôi nhỏ đến mức gần như không nghe thấy. Mơ một giấc mơ, tôi nghe chính mình nói. Mơ gì? Mơ thấy cậu. Tôi hít sâu một hơi, mơ thấy cậu từ chối tớ. Vãn Bạch khựng lại một chút. Từ chối cái gì? Tôi túm chặt mép gối ôm. Là, tớ tỏ tình với cậu, rồi cậu từ chối. Nói xong, tôi cúi đầu, không dám nhìn cô ấy. Tim đập như trống hội. Mình đang nói cái quái gì thế này? Sao lại nói ra thật rồi? Không khí im lặng rất lâu, lâu đến mức tôi bắt đầu muốn độn thổ. Rồi tôi nghe thấy cô ấy nói, giấc mơ thường là ngược lại. Tôi ngẩng đầu lên, Vãn Bạch đang nhìn tôi, vẻ mặt rất nghiêm túc. Thật à? Tôi hỏi. Vậy, nếu là thật thì sao? Tôi lấy hết can đảm. Nếu tớ thật sự tôi chưa nói hết. Bởi vì cô ấy đột nhiên đưa tay, nâng mặt tôi lên. Lòng bàn tay ấm áp áp vào má tôi. Tôi trợn to mắt. Như Yên, cô ấy gọi tên tôi, giọng rất khẽ. Cậu có biết không? Có những lúc cậu thật sự rất ngốc. Hả? Từ hồi mẫu giáo, cô ấy nói từng chữ một. Bên cạnh tớ chỉ có mỗi cậu. Lên cấp 2 có người đưa thư tình cho cậu. Tớ giận đến mức 3 ngày không ăn cơm. Cậu nhìn mấy bạn nam khác, tớ sẽ không vui. Cậu cười với người khác quá lâu, tớ sẽ nổi cáu. Mỗi một câu nói, cô ấy lại tiến gần thêm một chút. Đến khi môi chúng tôi gần như chạm vào nhau, hơi thở của cô ấy phải nhẹ lên mặt tôi. Cậu cảm thấy, đó là chuyện mà bạn bè bình thường sẽ làm sao? Đầu óc tôi trống rỗng hoàn toàn. Tớ đương nhiên là thích cậu. Cô ấy nói rất thẳng thắn, rất bình thản. Giống như việc hôm nay thời tiết rất đẹp vậy. Tôi đeo toàn tập,
Đau thật sự, do thì đến lượt cô ấy nhìn tôi. Vậy, cậu còn muốn tỏ tình không? Tôi mở miệng, nhưng chưa kịp phát ra âm thanh nào thì nước mắt đã rơi xuống trước. Khóc cái gì? Cô ấy khẽ thở dài, ngón tay cái nhẹ nhàng lau khóe mắt tôi. Bị tớ dọa à? Tôi lắc đầu thật mạnh, rồi tôi làm một chuyện mà chính mình cũng không ngờ tới. Tôi hôn lên má cô ấy, rất nhẹ, rất nhanh, giống như một ảo giác chưa kịp xác nhận đã tan biến. Cảm giác là mềm mềm, ấm ấm. Vãn Bạch đứng hình, tôi cũng đứng hình. Tôi muốn lùi lại, nhưng cô ấy giữ chặt sau gáy tôi, không cho tôi trốn. Như Yên, giọng cô ấy hơi khàn. Đây là cậu tự chuốc lấy. Rồi cô ấy hôn lên môi tôi, nghiêm túc, dịu dàng, nhưng mang theo sự kiên quyết không cho phép từ chối. Môi chạm môi, khẽ miết cuốn quýt. Tôi nhắm mắt lại, hai tay vô thức nắm chặt vạt áo cô ấy. Cả thế giới như quay cuồng, chỉ còn lại nụ hôn này và hơi thở của cô ấy. Không biết đã bao lâu trôi qua, cô ấy buông tôi ra, chán chạm chán, hơi thở cả hai đều hơi loạn. Tôi cũng đang thở dốc, mặt nóng đến mức có thể rán trứng. Giờ thì cô ấy nhìn thẳng vào mắt tôi, giấc mơ, con chuẩn không? Không chuẩn nữa, tôi nói rất khẽ. Cô ấy bật cười, tiếng cười trầm nhẹ, rất dễ nghe. Ngốc, cô ấy cúi xuống, hôn lên mu bàn tay tôi. Tớ thích cậu bao nhiêu năm như vậy, giờ cậu mới phát hiện ra. Biết sao được, tôi bĩu môi, cậu giấu kỹ quá. Giấu kỹ à? Cô ấy nhớn mày, tớ thể hiện còn chưa đủ rõ sao? Rõ chỗ nào? Không đủ rõ hả? Cô ấy bắt đầu đếm từng cái một. Chỉ ăn cơm với cậu, chỉ về nhà cùng cậu, chỉ cho cậu sang nhà tớ, chỉ nắm tay cậu. Không phải Thanh Mai Trúc Mã đều như vậy sao? Thanh Mai Trúc Mã nào lại như thế? Cô ấy cúi xuống hôn tôi thêm một cái nữa. Giờ thì biết chưa? Biết rồi. Tôi tựa vào vai cô ấy, mặt vẫn còn đỏ. Vậy, tôi do dự một chút. Giờ tớ có thể hôn cậu thêm một cái nữa không? Cô ấy không trả lời. Cô ấy dùng hành động để thay thế. Lần này, nụ hôn dai dẳng và cuốn quýt hơn. Trong cơn choáng váng mơ hồ, tôi nghĩ, hóa ra bắt đầu từ việc bị từ chối trong mơ, mà kết cục lại trở thành thế này. Sau này tôi hỏi Vãn Bạch, nếu hôm đó tớ không nói ra, cậu định bao giờ mới nói với tớ? Cô ấy đang giảng bài vật lý cho tôi, đầu không ngẩng lên. Đời cậu tự khai sáng, nếu tớ cả đời không khai sáng thì sao? Vậy thì cả đời không nói. Cậu nhịn được à? Nhịn không được. Cô ấy đặt bút xuống, nhìn tôi, có lẽ sẽ dùng cách khác. Cách gì? Cô ấy ghé sát tai tôi, thì thầm, tối nay cậu sẽ biết. Mặt tôi đỏ bừng trong nháy mắt. Đồ lưu manh. Cô ấy cười, mắt cong cong. Ánh nắng rơi trên gương mặt ấy, sáng rực và dịu dàng. Vãn Bạch, tớ thích cậu, tớ biết, là kiểu, đặc biệt thích, tớ cũng vậy. Hoàn Văn, nếu thích đừng quên cho mình một like và theo dõi để đón xem những câu chuyện tiếp theo nhé.